Xin chào tất cả các bạn, chào mừng quay trở lại với khóa học React.js cho người mới bắt đầu. Và trong video này, mình với các bạn sẽ cùng nhau làm một cái improvement nho nhỏ cho cái filter viewer của mình nha. Ok, bây giờ mình bắt đầu thôi. Rồi, thì hy vọng tới đây mình nghĩ là các bạn mới đi uống nước gì đó về nghỉ ngơi rồi ha. Kiểu như là cho đầu óc đỡ căng thẳng sau một cái đợt rối nùi về logic trong cái phần viewer ha. Thì đây cũng là một cái kỹ thuật mà các bạn có thể thấy là mình có thể config động cho từng cái item một, rồi mình sẽ xử lý logic trên từng cái ha. Đây là một cái kỹ thuật các bạn nên biết ha, tại vì thỉnh thoảng mình cũng phải dùng. Rồi thì ở đây có một cái điểm mà mình có thể improve được đó là cái chỗ mà filter visible đây nè. Các bạn thấy là cứ mỗi lần mà component filter viewer nó render thì nó lại phải chạy lại cái filter này. Nhưng mà các bạn thấy một điều rõ ràng, các bạn thấy là gì? Nếu mà cái object filter này nó không thay đổi thì rõ ràng cái việc mà bạn chạy lại cái filter này nè, nó có ý nghĩa gì không? Rõ ràng là không, mình đâu cần phải chạy tính toán là làm gì đâu, đúng không? Component nó có thể là bị trigger chain bởi cái gì đấy, ví dụ như thằng trai nó render, nó trigger thằng con cũng render theo chẳng hạn, ví dụ vậy. Thì rõ ràng là filter không đổi thì chẳng cần phải đi tính lại cái list này. Như vậy mình nói cách khác là mình nhận ra một cái điều là gì? Cái list này nè, thật sự mình chỉ cần tính lại khi và chỉ khi cái props filter này nó thay đổi thôi. Thì mình có thể sử dụng một cái hook tên là use memo để nó giúp mình gọi là visible filter đi ha. Mình sẽ dùng một cái hook tên là use memo để nó giúp mình chỉ tính toán lại khi và chỉ khi cái thằng filter thay đổi. Như vậy chỉ khi nào cái thằng filter này thay đổi thì nó mới chạy tính toán lại, sau đó nó return kết quả về cho cái ông thằng này. Và cái kết quả của mình cần tính là tính cái này, đúng không? Khúc này luôn, như cái khúc này thì mình chỉ cần return về cái này là xong. Đó, như vậy ha, khúc visible filter này mình có thể thay thế lại bằng cái chỗ này là visible filter. Như vậy cái nó cũng y chang như vậy thôi, mà chẳng qua nó wrap trong cái thằng use memo để là gì? Cái visible filter này nó chỉ tính lại khi và chỉ khi cái prop filter này thay đổi thôi. Nếu prop filter này không thay đổi thì cái này cũng nó sẽ không tính lại, được chưa? Nó sẽ vẫn giữ như cũ, được chưa? Thì đây chỉ là một cái improvement nho nhỏ xíu thôi, không có gì ha, không có đặc biệt. Nhưng mà đây là để demo một cái use case, bạn sử dụng cái use memo nha. Hy vọng là các bạn có thể tự làm được cái thằng quỷ này và fix cái case này. Ok rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo nha.